Lúc Giang Đình trở về làng, suy nghĩ mãi, cuối cùng vẫn quyết định mang theo 2 gói kẹo trái cây đã mua buổi sáng. Ngọc Giao hàng xóm, tôi đã mua cho cô 2 gói kẹo trái cây mà cô thích ăn. Cô cầm lấy đi. Lâm Ngọc Giao không thèm để ý đến anh ta. Diệp Liên trong nhà nghe thấy tiếng anh ta, cầm chiếc kẹt than hồng bước ra. Cậu đến làm gì? Cút, nhà chúng tôi không chào đón cậu. Liên Diệp, tôi biết tôi đã làm sai. Không phải tôi đang đến xin lỗi hay sao? Các người bảo tôi phải làm gì để chuộc lỗi, tôi đều chấp nhận. Không cần, sau này cậu hãy tránh xa con gái tôi ra. Như vậy tôi sẽ cảm tạ trời đất. Điều đó chắc chắn không thể được. Liên Diệp, chúng tôi đã nộp báo cáo kết hôn rồi. Giấy đăng ký kết hôn có lẽ đã được cấp rồi. Chỉ vài ngày nữa là có thể nhận được. Mặc dù chưa tổ chức tiệc cưới, nhưng Ngọc Giao bây giờ đã coi như là vợ tôi rồi. Bà ngăn cản không cho tôi gặp cô ấy. Đây chính là phá hoại hôn nhân quân đội đấy. Liên Diệp, phá hoại hôn nhân quân đội là phạm tội. Gì cơ, còn phạm tội nữa. Tên chó con nhà cậu. Bà già này còn nể mặt cậu sao? Diệp Liên định dùng kẹt than hồng đâm một lỗ trên người anh ta. Lúc này Lâm Ngọc Giao buộc phải đứng ra ngăn cản. Mẹ, đồng thủ với anh ta không đáng đâu. Con tự giải quyết. Con gái, con định giải quyết thế nào? Nếu mẹ nói, đánh tên không biết xấu hổ này ra ngoài. Lục Giang Đình, anh ra ngoài với tôi. Dịch Dương, tôi biết việc tôi cho vay tiền là sai. Điều này không đúng, tôi đảm bảo chỉ lần này thôi. Anh đảm bảo thế nào? Anh nói tôi, nếu Phương Tình lại hỏi anh vay tiền, anh có cho vay không? Không, không vay. Không phải, ý tôi là cô ấy sẽ không tìm tôi vay nữa. Cô ấy đã mở tiệm cắt tóc, có thể tự kiếm tiền, cộng thêm tiền trợ cấp cho mẹ con họ. Thu nhập mỗi tháng chắc chắn nhiều hơn tôi rất nhiều. Cô ấy sẽ không tìm tôi vay nữa. Vẫn còn nhiều. Phương Tình sớm muộn cũng sẽ mất hết vốn liếng. Nếu cô không tin, sau này tất cả tiền của tôi sẽ do cô quản lý. Cô muốn tiêu thế nào thì tùy. Tôi sẽ không giữ tiền trên người. Như vậy nếu có ai đến tìm tôi vay, tôi cũng không lấy ra được. Cô thấy thế nào? Không thế nào cả. Vậy cô nói tôi phải làm gì? Cô mới chịu tha thứ. Anh làm gì cũng vô ích. Lục Giang Đình, chúng ta không có duyên phận. Việc kết hôn cứ bỏ qua đi. Vẫn là chuyện tiền bạc không vượt qua được. Đúng vậy, không vượt qua được. Tôi sẽ bù đắp cho cô. Cần gì phải như vậy? Tốt đẹp chia tay không được sao? Nếu anh thực sự muốn chăm sóc mẹ con Phương Tình, anh hãy kết hôn với cô ấy, nuôi dạy con trai của Phương Tình như con ruột của mình. Nếu không, tương lai anh cưới ai cũng sẽ hại đối phương. Anh đã nói bao nhiêu lần rồi, anh và Phương Tình không có gì cả. Sao cô vẫn không tin? Dịch Giao, anh thực sự không có gì với cô ấy. Cô ấy là bác sĩ của Kiến Quân. Làm sao tôi có thể cưới cô ấy được? Nếu tôi cưới cô ấy, tôi làm sao đối mặt với Kiến Quân? Cô nghĩ tôi sẽ tin à? Sao lại không tin được? Nói thẳng ra, cô ấy đã qua một đời chồng, còn có con, hơn nữa còn lớn hơn tôi 2 tuổi. Tôi đâu có mù, tôi có thể thích cô ấy sao? Thôi đừng nói nữa, nhìn vào việc cô từng cứu tôi trước đây. Nhiều chuyện tôi không tính toán với cô nữa. Chúng ta chia tay trong hòa bình không được sao? Nói đi. Cô đá văng gói kẹo trái cây mà Lục Giang Đình vừa đặt xuống đất. Đá bay đi thật xa. Lục Giang Đình nhìn những viên kẹo trái cây rơi vãi. Anh cảm thấy đau lòng. Nhưng lần này Lâm Ngọc Giao rời đi, anh không đuổi theo cô. Anh vẫn nghĩ rằng cô chỉ đang tức giận nhất thời. Đợi khi cơn giận qua rồi, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Giang Đình thế nào rồi? Cậu ấy vẫn đang giận. Không thể tha thứ. Việc Giang Đình này, con làm không đúng đâu. Cha, con biết sai rồi. Biết sớm cho vay tiền mà khiến Ngọc Giao giận đến vậy. Con có cho vay không? Bảo con đòi lại thì con lại không chịu. Giờ cha hỏi con phải làm gì đây? Cha mẹ ơi, cha mẹ đừng lo lắng. Cô ấy chỉ tức giận nhất thời thôi. Đợi cơn giận qua rồi sẽ ổn thôi. Thông minh thế, sao biết là tức giận nhất thời? Cha mẹ có biết hôm nay cô ấy vào thành phố làm gì không? Làm gì? Đi mua đồ dùng cho đám cưới. Thật hay giả? Thật, con đều đã thấy. Khi họ trở về, trong tay cầm toàn bộ là đồ dùng cho đám cưới. Nghe cậu nói vậy, Lương Mạo mới yên tâm. Nếu vậy thì tốt. Con tạm thời đừng đến nhà họ để bị mắng nữa. Mọi người hãy bình tĩnh một chút. Hôm sau, Lục Giang Bình đạp xe đến nhà Phương Tình. Bởi vì Phương Tình sắp tìm đội trang trí, cô ấy nhờ anh giúp đỡ. Phương ban đầu định gọi Phương Tình, nhưng lại nghĩ đến Ngọc Giao để ý mối quan hệ giữa anh và Phương Tình. Anh đổi cách xưng hô. Chị dâu, xin lỗi nhé. Hôm qua có việc ở nhà nên bị trì hoãn. Một tiếng chị dâu khiến Phương Tình tái mặt. Không, không sao đâu. Tôi nghe nói cô cũng giận anh ta rồi. Không sao đâu, để cô ấy nghỉ vài ngày là ổn thôi. À đúng rồi, cô mua nhà xong chưa? Mua xong rồi, nhưng tiền tiêu gần hết rồi. Vậy tiệm cắt tóc còn mở được không? Được chứ, phần lớn tiền đã chi ra rồi. Tiền còn lại đủ để mở tiệm cắt tóc.
Thế thì tốt, để tôi đi cùng cô. Tìm đội trang trí, cố gắng ép giá xuống một chút. Được, phiền anh quá. Trang trí đâu phải chuyện một ngày là xong. Lục Giang Đình luôn ở bên cạnh Phương Tình, chạy suốt 2 ngày mới quyết định xong. Anh nghĩ rằng đã 2 ngày rồi. Lâm Ngọc Giáo chắc cũng nguôi giận rồi. Giang Đình, ngày mai là sinh nhật của Thần Thần. Những năm trước đều là bố cậu ấy tổ chức sinh nhật cho cậu. Giờ bố cậu ấy mất rồi, chỉ còn mình tôi. Anh có thể đến không? Thần Thần nói không muốn đón sinh nhật một mình. Sao không đưa Thần Thần về quê với ông bà nội? Ông bà nội sống ở nông thôn, lại không có xe để đi. Hơn 10 cây số đường đấy. Thần Thần còn nhỏ như vậy, cậu ấy không thể đi bộ được, huống gì ngày kia cậu ấy còn phải đi học nữa. Đi về cả chục cây số đường. Vậy thì mai tôi sẽ đến tổ chức sinh nhật cho Thần Thần. Giang Đình, cảm ơn anh nhiều. Không có gì. May mà có anh. Không thì tôi và Thần Thần không biết làm thế nào. Để tổ chức sinh nhật cho Vương Thần, Lục Giang Đình còn đặt một chiếc bánh kem. Đây là số tiền cuối cùng của anh. Bản thân anh vốn giữ lại để làm lộ phí quay về đơn vị, giờ thì xong rồi. Lộ phí cũng đã tiêu hết. Hôm sau, anh cùng mẹ con Phương Tình tổ chức sinh nhật. Lâm Ngọc Giao không đi hỏi thăm, nhưng những lời này vẫn truyền vào tai cô. Diệp Liên, con gái cô không gả cho nhà họ Lục. Thì quả là đúng rồi. Tên đó miệng thì nói muốn cưới con gái cô, nhưng thực chất lại dây dưa không rõ với người đàn bà quá kia. Người ta trang trí nhà cửa, anh ta theo giúp đỡ khắp nơi. Mọi người còn tưởng đó là chồng cô ta. Đừng có nói bậy. Người ta chỉ là biết ơn thôi. Anh ta đang báo đáp ơn cứu mạng của liệt sĩ Vương Kiến Quân. Việc trang trí lớn như vậy, một người phụ nữ không thể tự quyết định được. Tìm Lục Giang Đình giúp đỡ thì có gì sai. Đúng vậy, rất hợp lý. Tôi khinh bác giúp cô ta chạy việc trang trí thì thôi. Hôm nay lại mang bánh kem đến nhà Phương Tình tổ chức sinh nhật cho con trai cô ta. Thế là ý gì? Ôi, chẳng qua chỉ là một cái sinh nhật thôi mà. Chờ vài năm nữa tôi làm tiệc lớn 50 tuổi. Các người đều đến tổ chức sinh nhật cho tôi. Không giống nhau, con trai của Vương Tình còn gọi Lục Giang Đình là bố nữa. Gì cơ? Thằng nhóc kia còn gọi Lục Giang Đình là bố nữa. Đàn ông lén lút đến nhà người yêu cũ, tổ chức sinh nhật cho con trai của cô ta. Không ngờ bị người trong làng của vị hôn thê nhìn thấy. Dạ Liên, hôm nay tôi nhìn thấy Lục Giang Đình nhà cô mang bánh kem đến nhà Phương Tình tổ chức sinh nhật cho con trai cô ta. Thế là ý gì? Hơn nữa, con trai của Phương Tình còn gọi Lục Giang Đình là bố nữa. Gì cơ? Thằng nhóc kia còn gọi Lục Giang Đình là bố nữa. Đúng vậy, tôi nghe họ nói Thần Thần không còn bố nữa. Cậu ấy muốn có bố bên cạnh vào ngày sinh nhật. Nói một đống lời ngây thơ. Diệp Liên tức giận run lên. Bà tức giận bước về nhà. Đã như vậy rồi, tên khốn đó còn định đến dỗ dành con gái ta để cưới nó sao? Hắn còn mặt mũi nào nữa? Đại Vĩ, nếu tên Lục Giang Đình kia dám đến nữa, cậu hãy đuổi hắn ra ngoài. Không cho phép hắn bước chân vào sân nhà chúng ta nữa. Sao thế? Diệp Liên kể lại những gì bà nghe được bên ngoài, nói cho ông nghe. Lâm Đại Vĩ tức giận nghiến răng ken két. Tên khốn kiếp này. Tôi đã nghĩ tại sao hắn nhất quyết phải cho người đàn bà quá kia vay tiền. Hóa ra hắn có quan hệ với cô ta. Giờ tôi sẽ đi bẻ gãy chân chó của hắn. Cha, đừng đi nữa. Đây là chuyện tốt. Cứ để mặc hắn đi. À, đây là chuyện tốt. Đúng vậy, để hắn sống cùng Phương Tình. Vừa hay không cần quấy rầy còn nữa. Hắn muốn báo ân, muốn nuôi vợ con người khác. Chúng ta là người ngoài, không quản được. Con gái nói đúng. Đúng là lý này. Nhưng 300 tệ của chúng ta thì sao? Đại Vĩ, con đi đòi lại tiền. Cha, đừng đi nữa. Hiện tại hắn không có tiền. Dù không có tiền cũng phải nhả ra. Giờ tôi sẽ gọi điện cho Lục Giang Bình. Bố lại đổi điện thoại rồi à? Chiếc điện thoại này chắc đắt lắm nhỉ? Không đắt. Đây là iPhone 13 cô tôi mua trên ứng dụng ai hồi thu. Rẻ hơn mày mới hơn 1.000 tệ. Thật sự rất hời, có đáng tin không? Đáng tin. Tiền làm sao mà nhả ra đây? Trong tay tôi có giấy nợ của họ. Không sợ, nếu hắn dám không trả, tôi sẽ đến đơn vị của họ. Gây rối. Gây rối để Lục Giang Đình mất việc. Gây rối để cấp trên hủy bỏ trợ cấp cho Phương Tình. Xem họ có dám không? Không trả, tốt thôi.
Vậy thì nghe theo con gái. Hôm sau, Lục Giang Đình lại đến. Lần này không mang kẹo trái cây, mà mang theo 2 củ cải lớn. Đã nghèo đến mức này rồi. Dục Dương, mẹ tôi trồng rau. Cô lấy về ăn thử đi. Không cần đâu, nhà tôi đã có nhiều củ cải lớn như vậy rồi. Đều đem đi cho lợn ăn. Nghe nói hôm qua anh làm bố của con trai Phương Tình rồi hả? Chúc mừng anh nhé. Một lúc có cả vợ lẫn con. Có ai nghe ai nói gì không? Đang bàn tán khắp nơi đấy. Xem cái thằng nào lắm chuyện. Cô đừng nghe họ nói bậy. Không phải đâu, hôm qua là sinh nhật thần thần. Tôi chỉ đến thăm cậu ấy thôi. Ồ, tùy cô thôi. Không liên quan đến tôi. Sao lại không liên quan? Tôi sợ cô nghĩ lung tung, nên vội vàng đến giải thích với cô. Được rồi, tôi nghe thấy rồi. Anh có thể đi được rồi. Lâm Ngọc Giao không nói gì, trực tiếp hất một chậu nước ra ngoài. Lục Giang Đình để tránh nước, nhảy vọt ra xa. Đúng lúc Lâm Ngọc Giao đóng cửa lại. Ngọc Giao, sao cô nhốt tôi ở ngoài? Mau mở cửa ra. Tiếng la của anh không khiến Lâm Ngọc Giao mở cửa, mà còn làm kinh động đến Lâm Đại Vĩ đang xúc phân gà ở sân sau. Lâm Đại Vĩ xúc thêm một xẻng phân gà, ném thẳng lên người anh ta. Phi, đồ vô liêm sỉ, mặt dày. Đã làm bố người ta rồi mà còn dám đến tìm tôi. Con cái, mày đang làm nhục ai vậy? Nếu mày dám đến nữa, tao sẽ nhét đầy miệng mày phân gà. Lục Giang Đình chỉ có thể chạy trốn trong hoảng loạn. Về nhà, anh lại bị cha mẹ mắng một trận. Cậu nói xem cậu rõ ràng biết Ngọc Giao để ý chuyện cậu với người đàn bà quá đó. Sao cậu còn cố tình qua lại với cô ta? Giờ thì hay rồi, khắp nơi đều đồn con trai quá phụ gọi cậu là bố. Hôm qua cậu không chỉ đi làm bố cho người ta, còn đi làm chồng cho người đàn bà quá đó nữa. Cậu bảo người ta không ném phân gà vào cậu được à? Cậu đấy, đó là do mấy kẻ lắm chuyện nói bậy thôi. Không có thật đâu, hiểu chưa? Tôi chỉ biết ruồi không đậu, trứng không nứt. Nếu cậu không làm những việc gây hiểu lầm, người ta đã chẳng nói cậu. Lục Giang Đình không thể phản bác. Cho Phương Tình vay tiền không phải vấn đề lớn, nhưng bị hiểu lầm có quan hệ với cô ta thì khác. Điều này hoàn toàn khác. Anh ngồi không yên trong nhà, suy nghĩ mãi rồi quyết định lại đi tìm Lâm Ngọc Giao. Lần này anh núp trong bóng tối, đợi cha mẹ cô ấy ra ngoài làm việc mới tìm đến. Ngọc Giao, lần này em thực sự hiểu lầm rồi. Anh và Phương Tình không có gì cả. Câm miệng lại, anh và cô ta có gì hay không? Hoàn toàn không liên quan đến tôi. Chấm dứt tại đây đi. Anh đang giữ thể diện cho em đấy. Đừng ép tôi phải trở mặt với các người. Tình cảm nhiều năm của chúng ta, em có thể dứt khoát như vậy sao? Em thậm chí sẵn sàng gọi điện cho lão Chu, bảo ông ấy gửi báo cáo kết hôn về. Cô vừa nói gì? Hừ, cô rõ ràng biết tôi nói gì. Tôi nói cho cô biết, em không cho phép giữa chúng ta có sự hiểu lầm như vậy. Vì vậy em đã nhờ lão Chu giúp đỡ gửi báo cáo kết hôn lên rồi. Cô sao dám làm vậy? Ngọc Giao, sau này đừng vì Phương Tình mà giận anh nữa. Chúng ta hãy sống tốt với nhau, được không? Không được, không được, không được. Em đã nói rồi, em không muốn sống với anh nữa. Anh dựa vào đâu mà quyết định thay em? Lâm Ngọc Giao quay vào trong nhà lấy tiền, sau đó kéo xe đạp ra khỏi nhà, đi về phía thị trấn. Cô đi đâu? Lục Giang Đình cố gắng giữ chặt chiếc xe đạp. Em sẽ không cưới anh. Suốt đời này em cũng không muốn có bất kỳ liên quan gì với anh nữa. Vì vậy em định đến gọi điện cho lão Chu, muốn lấy lại báo cáo kết hôn của chúng ta, đúng không? Đúng vậy. Em đừng nghĩ nữa, bây giờ đã quá muộn rồi. Hôm qua ông ấy đã gọi điện cho anh và nói rằng giấy đăng ký kết hôn của chúng ta đã được cấp ngày hôm đó. Giờ nó đang trên đường trở về rồi. Gì cơ? Lâm Ngọc Giao kinh hoàng, nước mắt tràn đầy trong đôi mắt. Trong đầu cô hiện lên giấc mơ kỳ lạ đó. Nó bỗng nhiên rõ ràng in sâu vào tâm trí cô. Đó dường như không phải là một giấc mơ, mà là trải nghiệm thực tế của cô. Nỗi buồn và sự bất cam khổng lồ tràn đến. Cô cảm thấy tim mình ngừng đập, hoàn toàn mất đi ý thức. Khi tỉnh lại lần nữa, cô đầu tiên ngửi thấy mùi thuốc khử trùng nồng nặc. Mở mắt ra mới biết, cô hiện đang ở phòng y tế của thị trấn. Có lẽ lúc nãy cô bị Lục Giang Đình làm cho tức ngất. Khi Lâm Ngọc Giao cố gắng ngồi dậy, cô nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa nằm trên giường bệnh bên cạnh. Cô hỏi, gì à, là gì sao? Sao mọi người cũng nằm trên giường bệnh thế này? Chúng tôi đi leo núi.
Cậu ấy không cẩn thận bị thương ở chân. Con gì thì bị bệnh à? À, có lẽ vậy. Có lẽ vì nằm trên giường bệnh rồi nên mới vậy. Sao còn có thể có lẽ được? Đúng vậy, sao dì lại hỏi những điều gì đã biết chứ? Sao chỉ có một mình dì? Người nhà dì đâu? Không biết. Ai đưa dì đến đây? Không biết. Sao dì cái gì cũng không biết? Ngay cả ai đưa dì đến đây cũng không biết. Có lẽ là Lục Giang Đình chăng? Chúng tôi cũng vừa đến đây một lúc rồi. Không thấy anh ta đâu. Dì vẫn phải sống cùng anh ta mà. Cô lại nghĩ đến việc giấy đăng ký kết hôn có lẽ đã được cấp rồi. Càng nghĩ, cô càng tức giận. Cho dù đã có giấy đăng ký kết hôn, cô cũng quyết định ly hôn. Lần trước anh nói sẽ giúp em. Con tính không?